Xin chào anh em trong ngành nhôm kính. Chào mừng anh em quay trở lại với video của công ty cổ phần thương mại và xuất nhập khẩu Kingmark chúng tôi. Thì ngày hôm nay tôi sẽ đưa đến cho anh em một video thật hữu ích, một video về tổng quan một dàn máy làm cửa nhôm sinh pha. Mời anh em cùng tham quan tôi về trước tiên là con máy cắt. Thì hiện nay trên thị trường chúng ta có rất là nhiều dòng máy cắt như 05, 08, 09 hoặc lưỡi cắt 500. Thì anh em nghe thấy câu lưỡi cắt 500 chỉ có dòng lưỡi cắt 500 thì mới có đẩy từ dưới lên. Nhưng công ty thương mại và cổ phần xuất nhập khẩu Kingmark chúng tôi đã đưa về một sản phẩm mới nhất trong thị trường tháng 11 năm 2019. Đó là dòng máy cắt P30 như anh em có thể quan sát trên màn hình đây, là lưỡi cắt đẩy từ dưới lên. Đó. Tôi xin đi sâu và nói thêm về tổng quan cơ khí của dòng máy cắt P30 này. Máy cắt P30 có tổng quan chiều dài từ tủ điện cho đến đuôi máy là 5,5 m. Toàn bộ hệ thống sơn trong và ngoài là hệ thống sơn tĩnh điện, sẽ giúp tuổi thọ của máy và khung bệ sẽ được bền bỉ hơn. Như anh em quan sát đây, toàn bộ hệ thống khung gầm bệ là được làm bằng sắt hộp, sắt xi rất là chắc chắn. Đã được hạ chiều cao xuống thấp hơn để tạo độ đầm cho máy. Tiếp theo, máy được trượt trên hai đầu máy sẽ được trượt trên dây gọi là dây phi 40 tiện bằng CNC, dây tròn liền thân liền bệ. Như anh em có thể quan sát đây, liền thân liền bệ. Toàn bộ hệ thống thước ở đây là hệ thống thước bằng inox, được nẹp nhôm rất là chắc chắn, đảm bảo cho anh em sử dụng quá trình lâu dài không bị nổ thước lên hoặc là sai kích thước. Tiếp theo về phần hai đầu máy, thì hai đầu máy ở đây được bố trí rất là gọn gàng bằng hộp vuông và lưỡi cắt được đẩy từ dưới lên. Và hai đầu máy được nằm trên hai tấm thép rất là chắc chắn, được tôi luyện được các nhiệt điện nhất định. Như anh em đang quan sát ở đây, được bằng CNC rất là vuông vắn và tạo độ sắc nét và độ bền bỉ cho anh em. Tiếp theo tôi xin đi sâu thêm về phần motor và công suất. Motor là motor vuông. Như anh em có thể quan sát đây, motor vuông sản xuất của Italia. Motor vuông được làm bằng vỏ bằng nhôm. Sẽ giúp anh em sử dụng trong quá trình lâu dài, sẽ được tản nhiệt tốt hơn sau các quá trình sử dụng của anh em. Lưỡi cắt Tensile công nghệ của Nhật Bản. Lưỡi cắt đường kính 450. Tất cả các hệ thống chuyển bít tông đẩy lưỡi cắt và chuyển góc là hệ thống bít tông dầu. Bít tông dầu này sẽ giúp trợ lực cho tất cả các quá trình đẩy lưỡi cắt hoặc chuyển góc sẽ trơn tru hơn, mượt mà hơn. Bít tông rất là to ở đây, anh em có thể xem kích thước tại ở đây. Phần tiếp theo nữa là đầu máy sẽ trượt lên bằng dây mang cá gọi là dây vuông, dây tiện bằng CNC. Tất cả hệ thống ở bi ở đây là biôm. Như anh em thể quan sát đây đều là biôm. Vì khi quá trình sử dụng đẩy lên thì dây mang cá sẽ tạo độ chắc chắn hơn và chính xác lên độ cao nhất cho anh em. Tiếp theo nữa tôi xin giới thiệu cho anh em, đó chính là phần dây ở đây. Phần dây ở đây là dây cũng thuộc dạng biôm, được có bọc một lớp cao su ở đây. Khi anh em có thể trượt trên đầu máy, tất cả các cao su này sẽ giúp trợ năng là quét hết tất cả các mặt nhôm ở trên dây này, sẽ không gây ra tình trạng là kẹt bi hoặc là di chuyển đầu máy nó sẽ nặng. Tất cả hệ thống bi đều có dầu hết, đều được bơm dầu lên. Tiếp theo cái phần chi tiết nhỏ nhất đó là chốt hãm hơi. Ở đây anh em thể quan sát đây, chốt hãm hơi anh em lấy giúp anh em lấy kích thước rất dễ dàng. Nhưng các dòng máy ngày trước anh em phải sử dụng là chốt cơ. Mỗi lần lấy kích thước xong anh em phải quay như này sẽ siết vào rất là lâu, mất tốn thời gian. Bọn tôi được cải tiến ưu việt hóa hơn, đó là chốt hãm hơi. Sau khi anh em có thể kéo ra lấy kích thước thì có thể chốt lại, cái hiệu quả công việc anh em nhanh hơn. Tiếp theo nói đến phần tủ điện. Phần điện ở bên trong đây thì máy đã được cải tiến. Tất cả điện ở đây là điện Schneider. Anh em biết hãng điện Schneider là chuyên dùng trong các thiết bị máy móc rất là tốt. Thì phần được bóc tách ra rất là gọn gàng ở đây, gồm hai cục automat và hai cầu chì, cục chống đảo pha và hai con khởi động từ đều là hãng của Schneider. Tất cả hệ thống điện đây là hệ thống điện được bọc bằng cao su, cam kết lõi đồng 100% với anh em. Và có thêm một con bộ chuyển đổi 24V sẽ giúp
trợ năng cho tất cả các con van điện từ dưới đây, sẽ không thể gây ra chập cháy nổ và sẽ điều áp điện tốt hơn, ổn định hơn trong quá trình sử dụng về lâu về dài. Tiếp theo nữa là hệ thống ở đằng sau. Tất cả những con piston chuyển từ nắp chụp cho đến chốt góc hoặc là quay góc hoặc đẩy lưỡi cắt được toàn là piston to, giúp cho anh em thể sử dụng về lâu về dài tốt hơn, chắc chắn hơn, bền bỉ hơn. Hệ thống hộp dầu đây được thiết kế cải tiến hệ thống hộp dầu trong suốt. Đấy, như anh em thể quan sát ở đây. Hệ thống bình dầu là trong suốt, có cốc lọc dầu, rất là tránh được những tình trạng mà bụi bẩn vào bên trong sẽ gây ra tắc các cái vòi phun dầu làm mát và lưỡi cắt. Tiếp theo nữa được cải tiến nữa đó là toàn bộ hệ thống dây bọc ở đây là dây xích rất là chắc chắn, bền bỉ. Nhưng anh em thể nhìn tôi có thể đứng lên và không việc gì. Không còn như cái dòng trước là dây nhựa, anh em sử dụng trong quá trình về lâu về dài sẽ bị vỡ ra và sẽ có thể gây ra hỏng cái đường dây hơi này và đường dây điện. Mời anh em tham quan tiếp về tôi sẽ đi thêm về cái phần sử dụng và cách sử dụng, cách vận dụng. Tại sao người ta gọi là máy cắt P30? Thì sau đây tôi xin nói thêm là tất cả hệ thống kẹp ở đây là hệ thống kẹp bằng 4 piston rất là chắc chắn. Nó có thể cắt cho anh em những cái DC mỏng nhất và tốt nhất, sẽ không có hiện tượng khi đi lưỡi thu về sẽ không kéo theo DC, gây ra những tình trạng là kẹt lưỡi, bẻ me, móp nhôm. Thì mời anh em xem tất cả các hệ thống ở đây đều là hệ thống đã được Việt hóa cho anh em, giúp cho anh em nào mới vào nghề có thể dễ dàng sử dụng. Tất cả các cái nút những cái nút công tắc ở đây là có những nút bấm đây đều được bọc bằng cao su, tránh cái tình trạng mạt nhôm vào thì sẽ gây ra chập cháy nổ ở trên tất cả các cái mạt nhôm này, sẽ bị rò rỉ điện. Đó. Thì sau đây tôi xin cắt thử cho anh em xem về chất lượng của lưỡi cắt và chất lượng của tất cả các cái bản DC này. Tại sao tôi để nói chuyên sâu và nó hữu ích như thế nào thì sau đây anh em theo dõi. Đó. Được có thêm một nút chốt góc sẽ an toàn hơn cho anh em sử dụng. Thì khi anh em lấy được kích thước và góc bao nhiêu thì anh em sẽ chốt góc lại, sẽ an toàn hơn. Và tất cả hệ thống piston kẹp này, anh em xem tôi sẽ cắt những cái DC mỏng nhất ở đây cho anh em xem. Đó. Và sau đây tôi xin vận hành. Như anh em có thể quan sát ở đây, tôi cắt những cái DC này mỏng sẽ không bị quấn vào lưỡi. Làm cái ok đấy chứ. Như anh em có thể quan sát đây, tôi cắt những cái DC rất là mỏng và cũng không bị quấn vào lưỡi và thu vào lưỡi. Tại vì có những cái piston này giữ nó kẹp chặt rất là chặt, anh em dù cắt mỏng như thế nào cũng không bị quấn vào lưỡi. Đấy. Về chất lượng lưỡi cắt rất là đẹp, tại vì sử dụng lưỡi cắt Tenziu mang thương hiệu công nghệ của Nhật Bản. Đảm bảo cho anh em về đường cắt và mặt cắt sẽ không ra gây ra tình trạng ba via, mặt cắt rất là bóng và sáng mịn. Một cải tiến tiếp theo và rất gọn nhẹ nữa dành cho anh em đó là về hệ thống nắp trụ, là hệ thống nắp trụ xoay, không còn như cái dòng trước là hệ thống nắp trụ lên xuống, sẽ rất là mất diện tích trong nhà xưởng của anh em. Đấy, như anh em thể quan sát đây, hệ thống nắp trụ là hệ thống nắp trụ xoay. Như anh em đang quan sát ở đây, tôi sẽ cho gần lại tí để anh em có thể dễ quan sát hơn. Đó là hệ thống nắp trụ xoay. Toàn bộ hệ thống nắp trụ xoay nhìn rất là bắt mắt và gọn nhẹ. Một điểm tiếp theo ở phần thước cơ này như anh em thể quan sát ở đây, đó là về phần đã được thiết kế và cải tiến gồm hai kính lúp ở đây giúp anh em có thể dễ dàng quan sát hơn.
độ phân giải có thể tốt hơn cho anh em để cho những kích thước số đo chuẩn xác nhất, chính xác nhất, và được thêm trợ năng thêm một bộ đèn chiếu sáng ở đây. Đấy, giúp anh em nhà xưởng nào có thể tối có thể quan sát dễ dàng hơn. Tiếp theo ở trong phần làm cửa nhôm sinh pha không thể thiếu được đó chính là phần của máy ép góc mang thương hiệu Fentech của chúng tôi. Anh em có thể quan sát đây, tất cả các hệ thống của máy ép góc ở đây đều được nằm trên những tấm thép tôi luyện chắc chắn nhất và được dung nhiệt ở trên những phần chắc chắn nhất. Đây là máy ép góc kỹ thuật số giúp cho anh em có thể lấy được thông số và điều chỉnh rất là nhanh và dễ dàng hơn. Và tiếp theo phần cải tiến về phần tủ điện rất là gọn gàng, vẫn có phần automat và cầu chì và cục chống đảo pha và con khởi động từ giúp cho anh em có thể khởi động máy dễ dàng hơn, điều tiết tốt hơn. Toàn bộ hệ thống dao ở đây chỉnh sau khi kỹ thuật chúng tôi bàn giao sẽ căn chỉnh từng chi tiết nhỏ nhất và nêu lên những cái độ chính xác nhất. Đấy, anh em thể quan sát đây, tất cả hệ thống dao được là bằng thép rất là chắc chắn, bền bỉ. Tiếp theo tôi xin nói thêm đó là phần con máy phay đầu đố. Như anh em thể quan sát đây, máy phay đầu đố đây là mang thương hiệu Fentech, máy phay đầu đố thay dao nhanh. Tất cả những cái tính năng ở đây chúng tôi đã việt hóa tất cả cho anh em, rất là dễ dàng sử dụng. Về phần thay dao, anh em chỉ sử dụng bằng một công tắc như thế này, anh em thể thay được dao. Như anh em đang làm cửa đi hoặc cửa sổ sẽ căn cứ ở kia, anh em thể thay dao rất là nhanh và gọn. Phần tiếp theo không thể thiếu được trong một dàn dù máy làm cửa nhôm sinh pha hay là làm nhôm Việt Pháp hay PMA đều phải có một bình nén khí. Như anh em thể quan sát đây, đây là bình nén khí Kingmax, mang hiệu Kingmax, bình nén khí 300 lít. Vậy thì tôi xin kết thúc video ở đây. Anh em nào có nhu cầu xin liên hệ theo số điện thoại trên màn hình và có thể qua trực tiếp các trụ sở của chúng tôi như chi nhánh ở Hà Nội, tại khu công nghiệp Yên Nghĩa, Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội, hoặc là qua trực tiếp trụ sở thứ hai đó là khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, hoặc là chi nhánh số 3 ở trong thành phố Hồ Chí Minh đó là khu công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào và hẹn gặp lại anh em. Nếu em nào có nhu cầu xin để lại số điện thoại hoặc phần comment bên dưới, và đừng quên nhớ ấn like, subscribe kênh để được theo dõi những các dòng máy tốt hơn để hỗ trợ anh em về trong quá trình làm việc. Xin chào và hẹn gặp lại anh em. Kingmax, một thương hiệu triệu niềm tin.